Qu'est-ce que c'est comme séquence? Là, xung gì? Xung gì? Comment on reconnaît une séquence d'IRM? Bạn nào biết về cụm từ giơ tay? Vous savez, au scanner, c'est toujours pareil, hein, la substance grise, elle est gris clair, la substance blanche, elle est gris foncé, le liquide, il est noir. Tín hiệu của chất xám thì là chất trắng thì là xám, còn chất xám thì là xám đậm, còn dịch não thủy thì màu đen. Au scanner, c'est toujours pareil, en IRM, c'est pas toujours pareil. Trên CT scanner thì tín hiệu luôn giống nhau, còn trên cổng từ thì khác nhau với các kỹ thuật. En IRM, il y a des séquences où le liquide est blanc, puis il y a d'autres séquences où le liquide il est noir. Trên cộng hưởng từ thì có những cái chữ xung mà dịch não thủy màu trắng, nhưng các chữ xung khác thì dịch não thủy màu đen. Quand le liquide est blanc, c'est du T2. Chữ xung mà dịch não thủy màu trắng thì là xung T2. En T2, le liquide est blanc, la substance grise comme le cortex est gris clair, et la substance blanche elle est gris foncé. Trên chữ xung T2 thì dịch não thủy màu trắng, chất xám thì màu xám sáng, còn chất trắng thì màu ghi, màu xám đậm. En IRM, la graisse, elle est blanche. La graisse sous la peau, par exemple, elle est blanche. Trên túi xung T2 thì mỡ dưới da là màu sáng, màu trắng. La graisse, elle est blanche en T1 comme en T2. Mỡ thì luôn tăng tín hiệu trắng trên cả chữ xung T1 và T2. Donc ça, c'est du T2 parce que le liquide est blanc, la substance grise gris clair, la substance blanche gris foncé. Chữ xung T2 vì là dịch não thủy màu trắng, chất xám màu xám sáng, còn chất trắng thì màu xám đậm. En T1, le liquide il est noir, la substance blanche elle est gris clair, elle est plus blanche, et la substance grise elle est gris foncé. Ngược lại trên xung T1 thì dịch não thủy màu đen, chất trắng thì màu sáng, còn chất xám thì màu xám đậm. Ngược lại trên xung T2. Donc tout ça c'est du T1 parce que le liquide est noir, la substance blanche elle est gris clair, la substance grise elle est gris foncé. Đây là xung T1, ngược lại với xung T2. Donc ici on a les lobes temporaux. Đây là vùng thùy thái dương. Là on a la vallée sylvienne. Vùng thung lũng Silius. L'insula. Vùng hồi đảo. Ça c'est l'hippocampe, la partie interne du lobe temporal, c'est l'hippocampe. Vùng hồi hải mã, vùng thái dương trong. Alors l'hippocampe, c'est une région qu'il faut connaître parce qu'il y a différentes pathologies qui touchent cette région. Vùng hồi hải mã là vùng nhận biết của não và rất là nhiều tổn thương ở cái vùng này. Par exemple, dans la maladie d'Alzheimer, qui donne des démences, on a une atrophie de l'hippocampe. Ví dụ như trong bệnh mất trí nhớ Alzheimer người già thì tổn thương cái vùng hồi hải mã lại bị teo nhỏ. Pour bien voir l'hippocampe, c'est plus facile quand on fait des coupes coronales. Cái vùng hải mã nhìn rõ ở trên cái cúc cắt coronal. C'est plus facile en IRM qu'au scanner aussi. Sẽ xem thấy rõ ở trên cổ hồng từ hưng là trên CT. Donc là on a l'hippocampe. Hồi hải mã. Là c'est la corne temporale du ventricule latéral. Ngay phía trên là cái sừng thái dương của não thất bên. Et là il y a un sillon qu'il faut connaître, c'est le sillon collatéral. Sillon collatéral. Cái vị trí ống chỉ là cái rãnh bên. Alors l'hippocampe, ça sert à la mémoire. Hồi hải mã thì là cái hồi của nhận thức. On a plusieurs coupes d'avant en arrière qui passent par les hippocampes. Các cái cúc cắt coronal đi từ trước ra sau, đi qua cái vùng hồi hải mã. Donc en avant, on a la tête de l'hippocampe. Thì ở phía trước là vùng đầu của hồi hải mã. Il y a un corps. Vùng thân. Et il y a une queue. Là đuôi của hồi hải mã. Et juste en avant de la tête de l'hippocampe, il y a l'amygdale temporale. L'amygdale temporale. Ngay phía trước của cái đầu của hồi hải mã là hạnh nhân của thái dương, hạnh nhân thái dương. Donc là, on a surtout vu les tâches subtemporelles. On va parler un petit peu du tronc cérébral et du cervelet. Vừa rồi chúng ta tìm hiểu về phần trên lều, bây giờ chúng ta tìm hiểu phần dưới lều, thân não, tiểu não và các dây thần kinh sọ. Là, c'est une coupe sagittale qui passe par le milieu de la tête. Là cúc cắt đứng dọc đi qua giữa.
L'avant est ici, l'arrière est ici. Donc là, il y a le tronc cérébral, là, il y a le cervelet. Phần trước là thân não, phía sau là tiểu não. Donc on a les 3 étages du tronc cérébral. 3 tầng của thân não. Le mésencéphale, le pédoncule cérébraux. Vùng não giữa hay là cuống đại não. La protubérance ou pont. Vùng thân não. Et le bulbe. Và vùng hành não. En arrière, on a le cervelet, avec au milieu, c'est le vermis cérébelleux, et sur les côtés, il y a 2 hémisphères cérébelleux. Phía sau là tiểu não và phần chính giữa là cái thủy nhậu. Là, il y a le 3e ventricule. Phía trên là cái não thất ba. Là, il y a le plancher du 3e ventricule. Vùng sàn của não thất ba. Là, il y a l'hypophyse. Tuyến yên. Là, il y a la tige pituitaire, la tige de l'hypophyse. Phần cuống tuyến yên. En avant de la tige pituitaire, il y a le chiasma optique. Phía trước của cái cuống tuyến yên là cái giao thoa chéo thị giác, giao thoa thị giác. En arrière, au 3e ventricule, il y a une petite glande qui s'appelle l'épiphyse. Phần phía sau của não thất ba chính là cái của não sinh tử. Của tuyến tùng. Il faut pas confondre l'épiphyse et l'hypophyse. Không được nhầm lẫn giữa tuyến tùng và tuyến yên. L'hypophyse, elle fabrique plein d'hormones. Tuyến yên là nơi sản xuất rất là nhiều hormone. Elle sécrète l'hormone de croissance pour grandir. Hormone nó tăng trưởng giúp cho cơ thể phát triển. La prolactine pour allaiter les bébés. Prolactin để sản xuất sữa. L'ACTH, c'est pour le cortisol, la cortisone. ACTH, cortisol. La TSH, ça sert à stimuler la thyroïde. Hormone của kích thích sản xuất TSH ở tuyến giáp. Voilà, puis il y a d'autres hormones. Donc tout ça, c'est fabriqué par l'antéhypophyse. Dans l'hypophyse, il y a 2 parties, l'antéhypophyse et la posthypophyse. Tuy nhiên thì có 2 thùy là thùy trước và thùy sau. Thùy trước là cái thùy sản xuất ra các hormone. Donc antéhypophyse, c'est hormone de croissance, ACTH, prolactine. Thùy trước là cái thùy sản xuất các cái hormone mà ông vừa nhắc tới. TSH, FSH, tout ça. Et derrière, c'est la posthypophyse qui fabrique l'hormone antidiurétique. Thùy sau của tuyến yên thì sản xuất ra cái hormone chống bài niệu. C'est une hormone qui permet de garder l'eau dans le corps. Hormone để có tác dụng là giữ nước trong cơ thể. Quand on a une lésion de la posthypophyse, on peut avoir un diabète insipide, c'est-à-dire qu'on a une polyurie, polydipsie, on boit trop. Tổn thương ở cái vùng phía sau tuyến yên này gây ra cái bệnh cảnh đái tháo đường, đái tháo nhạt. Ok. Donc là, on a le 3e ventricule, là, on a le 4e ventricule. Phía trên là não thất ba, phía dưới là não thất 4. Entre les deux, il y a l'aqueduc de Cébius. Giữa hai cái não thất này thông với nhau qua cống Cébius. En arrière, cette région, c'est l'abtectale. Phía sau của cái cống Cébius này là cái của não sinh tư. Si on a quelque chose qui bloque l'aqueduc de Cébius, une tumeur par ici, on va avoir une hydrocéphalie, on va avoir une dilatation des ventricules au-dessus. Những cái tổn thương u ở cái vùng lá mái của não sinh tư này sẽ gây tắc cái cống Cébius này, nó sẽ gây ra dịch não tủy, giãn não thất. Le liquide céphalorachidien, il est fabriqué en permanence dans les ventricules latéraux. Dịch não tủy được sản xuất ở trong não thất bên. Fabriqué par les plexus choroïdes. Nó được sản xuất bởi cái đám rốn mạch mạc. Donc, le liquide céphalorachidien, il est fabriqué par les plexus choroïdes dans les ventricules latéraux. Après, ça passe dans le 3e ventricule par le trou de Monro. Et après, ça passe dans le 4e ventricule par l'aqueduc de Cébius. Cái đám rốn mạch mạc này nó xuất phát từ não thất bên và đi qua cái lông Monro để vào não thất ba, và đi qua cống Cébius này để não xuống não thất 4. Et après, ça va sortir du 4e ventricule. Le 4e ventricule, il a 3 trous. Le trou de Louchka, non, le trou de Magendie qui est médian, qui est au milieu de la tête, et les trous de Louchka qui sont sur les côtés. Cái não thất 4 này có 3 cái lỗ để lưu thông dịch não tủy, 2 cái lỗ Louchka ở hai bên và một lỗ Magendie là lưu thông xuống phía dưới. Donc après, le liquide il va circuler autour de la tête. Dịch não tủy thì lưu thông trong toàn bộ hệ thống não. Il va aussi passer dans la colonne par le trou occipital autour de la moelle épinière.
Dịch não tủy cũng lưu thông xuống tủy sống qua cái lỗ lớn. Donc le liquide, il est fabriqué en permanence et il bouge en permanence, il bouge tout le temps. Il est fabriqué tout le temps, le liquide. Dịch não tủy thì được sản xuất, tái tạo, sản xuất thường xuyên, lưu thông thường xuyên. Une fois qu'il est fabriqué, il circule dans les ventricules, il circule autour de la moelle, autour de la tête. Dịch não tủy lưu thông trong hệ thống dịch não tủy và bao quanh các cái khoang dịch não tủy của não và trong tủy sống. Et après, il est absorbé par les veines, par les gros sinus veineux. Dịch não tủy thì được hấp thu bởi các cái xoang tĩnh mạch. Dans la dure mère, près des sinus veineux, il y a les granulations de Pacchioni, ce sont encore des petites boules qui aspirent le liquide et qui le font passer dans le sang veineux. Trong các cái xoang tĩnh mạch thì có những cái hạt Pacchioni, nó sẽ hấp thu cái dịch não tủy này và lưu thông vào hệ thống tuần hoàn. Donc ce liquide, il sert un peu à nourrir le cerveau. Dịch não tủy là nuôi dưỡng các cái nuôi dưỡng não. Et il sert aussi à amortir les chocs. Quand on bouge la tête, pour pas que le cerveau vienne taper contre l'os, le liquide il amortit. Dịch não tủy cũng có tác dụng là chống đỡ những cái tổn thương, những cái tác động vào não, tác động cơ học vào não. Alors, s'il y a un obstacle à la circulation du liquide il est toujours fabriqué, il va entraîner une dilatation des ventricules, une hydrocéphalie. Dịch não tủy được sản xuất thường xuyên nên khi mà có cái sự tắc nghẽn thì nó sẽ gây ra tình trạng giãn não thức. Parfois aussi le liquide il est mal réabsorbé, par exemple après une méningite ou une hémorragie ménagée, le liquide il est plus réabsorbé comme il faut, on peut aussi avoir des problèmes. Hoặc là khi có cái tình trạng kém hấp thu dịch não tủy, khi mà có cái tình trạng viêm màng não hoặc là u chảy máu màng não thì cái dịch não tủy nó cũng không được hấp thu và nó sẽ gây tình trạng là giãn não thức. Donc ça c'est une coupe d'IRM, qu'est-ce que c'est comme séquence? Là cúc cắt sagittal là chuỗi xung gì? T2. T2, oui. Donc le liquide est blanc partout. Dịch não tủy màu trắng ở tất cả vị trí. Donc ici on voit le corps calleux entre les deux hémisphères cérébraux. Là thể trai liên kết giữa hai bán cầu. On voit le lobe occipital. Thùy trầm. Il y a la tente du cervelet. Lên tiểu não. Il y a le vermis cérébelleux, la partie médiane du cervelet. Thùy nhộng là cái phần giữa của tiểu não. On a le mésencéphale. Não giữa. Le pont. Cầu não. Le bulbe. Hành não. La moelle épinière. Thủy sống. Le trou occipital. Lỗ chẩm. L'hypophyse. Tuyến yên. La sève turcique. Hố yên. Qu'est-ce que c'est ça? C'est le faut demander. Vous savez, mais ils ne savent pas. Voilà, c'est le tronc basilaire, l'artère basilaire qui est noire. Oui. Đây là cái động mạch thân nền. En IRM, les vaisseaux qui circulent vite, souvent ils sont noirs. Động mạch thân nền vì cái dòng chảy nó mạch nhanh nên là nó có màu đen ở trên xung T2. Donc en IRM, il faut regarder la couleur des vaisseaux. S'ils sont noirs, normalement ils circulent. S'ils sont pas noirs, peut-être qu'ils sont bouchés. Cần phải xem những cái mạch máu ở trên xung T2, nếu mà nó màu đen thì là mạch máu nó dòng chảy bình thường. Còn khi nó không có màu đen nữa thì mình xem bất thường, khối hoặc cái gì đấy. Donc là, vous voyez que le liquide, il circule autour du cerveau, autour de la moelle. Donc s'il y a une infection dans la tête, ça peut passer dans la moelle. S'il y a une infection en bas, ça peut remonter. Dịch não tủy lưu thông trong toàn bộ hệ thống não và tủy sống. Khi mà có một cái tổn thương nhiễm trùng ở trên hoặc ở phía dưới tủy sống thì nó có thể lan tràn theo đường dịch não tủy. Si on a une tumeur ici, il y a des cellules qui peuvent tomber dans la colonne et donner des métastases en bas dans la colonne. Cái u ở cái vùng hố sau này, các tế bào u và ung thư nó có thể di căn theo đường dịch não tủy xuống phía dưới tủy sống. Les cellules tumorales ou les microbes, ils peuvent bouger en même temps que le liquide céphalorachidien, qui bouge tout le temps. Dịch não tủy thì là lưu thông thường xuyên, liên tục. Ici, c'est une vue de face du tronc cérébral. Đây là nhìn mặt trước của thân não. On ne voit pas bien les pédoncules cérébraux, le mésencéphale par ici. Chúng ta nhìn không rõ lắm cái vùng cuống đại não. Là c'est le pont. Vùng thân não. Le bulbe. Vùng cầu não và vùng hành não. Le début de la moelle épinière. Phía dưới là tủy sống. Et on voit un peu tous les nerfs crâniens là.
Chúng ta nhìn thấy tất cả các cái đường ra của dây thần kinh sọ não. Je reparlerai de l'anatomie des nerfs crâniens dans un cours spécial sur les nerfs crâniens. J'en parlerai après des nerfs crâniens. Ông sẽ nói về cái thần kinh sọ này ở cái phần sau. Ça, c'est l'hypophyse. Đây là vùng tuyến yên. C'est une coupe coronale. Là cúc đứng ngang. C'est du T1 parce que le liquide est noir. Đây là xung T1 vì là dịch béo tủy màu đen. La substance grise est gris foncé, la substance blanche est gris clair. Chất xám thì màu xám đậm, còn chất trắng thì màu xám. C'est une séquence avec injection de briques contraste parce que la dure mère est blanche, les vaisseaux sont blancs. Đây là xung T1 sau tiêm vì là cái phần màng cứng này, màng cứng ở vùng xoang động mạch trong vùng xoang hang này nó ngấm thuốc. Donc ici il y a l'hypophyse. Tuyến yên. Ici on voit pas bien, il y a la tige pituitaire. Chúng ta không nhìn thấy rõ cái cuống của tuyến yên. Au-dessus il y a le chiasma optique. Phía trên là giao thoa thị giác. Là il y a le sinus sphénoïdal. Và phía dưới là cái xoang bướm. Ça c'est les sinus caverneux. Đây là vùng xoang hang. Dans les sinus caverneux il y a des artères, il y a des veines, et il y a des nerfs. Trong vùng xoang hang này thì có chứa các cái cấu trúc mạch máu, tĩnh mạch và thần kinh sọ. Il y a l'artère carotide interne, par exemple, qui passe. Động mạch cảnh trong. Il y a les veines du sinus caverneux. Các cái tĩnh mạch của xoang hang. Et puis il y a différents nerfs crâniens qui servent surtout à bouger les yeux. Và các cái thần kinh sọ chủ yếu là thần kinh vận nhãn. Et puis il y a les branches du nerf trijumeau qui servent à la sensibilité de la face. Và có thần kinh tam thoa. Thần kinh 5. On a vu qu'il y avait des cavités dans le cerveau, les ventricules. Là phần não thất. Ça c'est une vue de dessus. Phần phía trên. Donc, sur les côtés, il y a les ventricules latéraux. Les ventricules latéraux. Ici, Là não thất bên. il y a la corde frontale du ventricule latéral. Sừng trán. Là, il y a le corps du ventricule latéral. Thân của não thất bên. Là, il y a la corde occipitale. Sừng chẩm. Là, il y a la corde temporale. Và sừng thái dương. Le ventricule latéral il communique avec le troisième ventricule par le trou de Monro. Não thất bên thì thông thương với não thất ba qua cái lỗ Monro ở hai bên. Après, ça passe dans le quatrième ventricule par la duc de Sylvius. Tiếp theo dịch não tủy sẽ lưu thông xuống não thất 4 qua cái cống Sylvius. Et après, le liquide il sort du quatrième ventricule par les trous de Luschka latéraux et le trou de Magendie qui est médian. Dịch não tủy sẽ lưu thông từ não thất 4 này qua hai cái lỗ Luschka ở hai bên và lỗ Magendie ở phía dưới. À l'intérieur de la moelle, il n'y a pas de cavité normalement. Il n'y a pas de ventricule, il n'y a pas de cavité normalement à l'intérieur de la moelle. Ở phía trong của tủy sống thì không có cái khoang chứa dịch não tủy. Donc le liquide il est fabriqué dans les plexus choroïdes, dans les ventricules latéraux. Dịch não tủy được sản xuất ở trong não thất bên. Il y a aussi des plexus dans le quatrième ventricule. Và một phần là não thất 4. Puis donc le liquide il est fabriqué en permanence, il circule en permanence. Dịch não tủy được sản xuất liên tục và lưu thông thường xuyên liên tục. Alors, il y a aussi un peu de liquide autour des vaisseaux dans la tête. Có cả cái dịch não tủy bao quanh các cái mạch máu. Parfois, quand on fait des scanners et surtout des IRM, on voit des petits points comme ça. C'est du liquide céphalorachidien dans le cerveau. Trên cổng từ có thấy những cái vùng màu đen ấy là những vùng dịch não tủy bao quanh mạch máu. Quand on a une artère qui naît d'une grosse artère, par exemple, on a l'artère carotide interne, elle va donner des petits vaisseaux qui vont rentrer dans le cerveau. Autour de ces vaisseaux, il y a un peu de liquide céphalorachidien. Những cái mạch máu não nhỏ đi vào trong nhu mô ấy, nó đều có một cái phần dịch não tủy bao quanh. Ces espaces, on appelle ça les espaces de Virchow-Robin. Cái khoang mà dịch não tủy bao quanh các mạch máu này gọi là khoang Virchow-Robin. Khoang dịch não tủy quanh mạch máu. Ils sont souvent un peu larges chez les personnes âgées, les gens hypertendus. Ở những cái bệnh nhân mà già thì cái xoang quanh mạch này sẽ giãn rộng ra. Il y a certaines pathologies où il y a un élargissement des espaces de Virchow-Robin. Trong một vài cái bệnh lý khác thì cái khoang Virchow-Robin này nó cũng sẽ giãn rộng ra.
exemple, dans la cryptococo, c'est une complication du sida, on peut avoir une dilatation des espaces de Virchow-Froment. Trong cái bệnh lý nhiễm trùng ở những bệnh nhân bị HIV ấy, thì cái xoang cái show này sẽ giãn rộng ra. Qu'est-ce que c'est comme séquence? Thì đều Vous demandez. Vous savez, mais il faut leur demander. là chuỗi xung gì? C'est UT2 parce que le liquide est blanc. Alors là, le liquide il est noir. Pourquoi il est noir? Dịch não tủy ở cái vùng cống Sirius nó có màu đen. Tại sao nó có màu đen? C'est la vitesse de... Voilà. Quand partout ça bouge beaucoup, ça devient noir. Dans les artères, c'est noir. Dans l'aduc de Sylvius, comme c'est étroit, ça circule vite, donc c'est noir. Tất cả những cái dịch trong mạch máu hay cũng như trong dịch não tủy mà đi qua những cái phần hẹp có dòng chảy nhanh thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng low void, sẽ tạo thành cái tín hiệu thấp, chống tín hiệu. Donc là, on peut dire l'aduc de Sylvius, il circule normalement. Il n'est pas bouché. Màu đen ở trong cái vùng cống Sirius này là hoàn toàn bình thường, không có tắc nghẽn. Là, c'est différentes coupes en T2, des coupes axiales, qui vous montrent le liquide autour du cerveau. Đây là các cái chuỗi xung axial T2, T2. Donc ici, on a le bulbe rachidien, et autour, il y a du liquide. Vùng hành não cũng có dịch não tủy bao quanh. Qu'est-ce que c'est les petits points noirs, là, ici et là? Ça et ça. Voilà, ce sont les artères vertébrales. Il y a deux artères vertébrales. Et dans la tête, elles vont se réunir pour donner après le tronc basilaire qui est devant le tronc cérébral. Thầy có hỏi là những cái phần màu đen đen ở trong cái lát cắt đầu tiên đấy là gì? Thì đấy là cái ngành của động mạch đốt sống. Hai bên nó đi vào nó tạo ra cái động mạch thân nền phía trước. Ici on a le bulbe, ici on a la protubérance. Lát đầu tiên là hành não và các lát tiếp theo là cầu não và cuống đại não. Ici on a le mésencéphale, c'est comme la tête de Mickey. Cuống đại não. Ici on a l'aduc de Sylvius, on voit pas très bien ici. Đấy là vùng cống Sirius ở ngay phía sau của cái cuống đại não, mà trên cái bức tháp này thì nhìn cũng không rõ lắm. Ici on a les hémisphères cérébelleux. Đây là hai bán cầu tiểu não. Ici on a le vermis cérébelleux. Và thủy nhậu tiểu não. Et les hémisphères cérébelleux, ils sont rattachés à la protubérance par les pédoncules cérébelleux moyens. Hai bán cầu tiểu não gắn với cầu não bởi hai cái cuống tiểu não. Alors normalement, il y a toujours du liquide un peu autour du cerveau puis autour du tronc cérébral. Thông thường thì sẽ có cái khoang dịch não tủy bao quanh não ở cả trên lều và dưới lều. On appelle ça les citernes. Hay còn gọi là các cái bể não, bể dịch não tủy. C'est une tumeur ou un hématome en haut de la tête, ça va entraîner ça va abaisser le cerveau et on verra plus bien les citernes autour du tronc cérébral. Những cái u não lớn nó có thể đẩy nhu mô não xuống và làm lấp những cái bể dịch não tủy này. Là, c'est un patient qui a un traumatisme crânien. Qu'est-ce que vous voyez sur cet examen? Qu'est-ce que c'est comme examen d'abord? Thế hỏi là đây là chụp gì? CT cộng từ CT scanner. Scanner sans injection, avec injection? Sans injection. Chụp CT có tiêm thuốc hay không tiêm thuốc? Sans injection. Comment on reconnaît un scanner sans injection ou avec injection? Làm thế nào để phân biệt được là một cái CT có tiêm thuốc và không tiêm thuốc? Vous êtes radiologue, vous dites au technicien, fais-moi un scanner avec injection. Il vous fait ces images-là. Qu'est-ce que vous en pensez? Bác sĩ chẩn đoán hình ảnh yêu cầu kỹ thuật viên là chụp có tiêm thuốc và được cái hình ảnh này. Thì các bạn nói đây là có tiêm hay không tiêm? C'est un scanner sans injection parce que les vaisseaux, ils sont pas blancs. Là, par exemple, on a la fin des artères carotides.
ne sont pas blanches. Là, on a le sinus sagittal, il n'est pas blanc. Là, normalement, on a les artères cérébrales antérieures, elles ne sont pas blanches, donc c'est un scanner sans injection. Đây là CT scanner không tiêm thuốc bởi vì các cái mạch máu nó không sáng lên, tức là không bấm thuốc. C'est très important de savoir reconnaître un scanner sans injection d'un scanner avec injection. Rất là cần thiết để phân biệt được là scanner có tiêm hay không tiêm. Parfois, quand on injecte le produit de contraste, au lieu de passer dans la veine, le produit il reste sous la peau. Et il n'y a pas de contraste dans la tête. Bởi vì có những cái chụp mà mình tiêm thuốc, nhưng thuốc là nó lại nằm thoát ra ngoài da, không lên, mà nó sẽ không ngấm vào vùng não, không ngấm hình ảnh mạch máu nó không tăng sáng, cũng không phân biệt được. Quand vous interprétez des images, vous regardez toujours la technique de l'examen. Est-ce que c'est un examen sans injection ou avec injection? Alors, qu'est-ce que vous pensez de ce scanner? C'est normal, c'est pas normal? Cái scanner này bình thường hay không bình thường? Bình thường. Pas normal. Pas normal. Alors là, on voit un truc blanc ici. C'est du sang, c'est un petit hématome. Cái cấu trúc và màu tăng tỷ trọng mã type 4 đấy, có xuất chảy máu. Le sang frais au scanner il est blanc spontanément. Chảy máu có máu mới chảy thì nó có tăng tỷ trọng tự nhiên. Et au bout de quelques jours, le sang il devient gris, puis après il devient noir. Sau một vài ngày thì nó sẽ chuyển màu xám hoặc màu đen. Donc ça, c'est un hématome aigu. Đây là chảy máu cấp. Alors là, vous voyez qu'il y a du liquide tout autour du tronc cérébral. Chúng ta nhìn thấy dịch não tủy trên các cái lát cắt bao quanh cái vùng cầu não. C'est un patient alcoolique, il fait souvent des traumatismes crâniens. Là, celui-là, il a fait un petit hématome. Đây là một bệnh nhân nghiện rượu và hay bị chấn thương sọ não. Il y a aussi un peu de sang au contact de la tempe du cervelet ici. Có cả chảy máu đều. Bon, après, il allait mieux, il est rentré chez lui. 6 mois après, il fait un autre traumatisme, il revient, il est dans le coma. 6 tháng sau thì lại bị chấn thương lần nữa, và lần này thì bị hôn mê. C'est le même malade. Đây là cùng bệnh nhân. Ah non, c'est pas le même, je sais plus. Non, c'est pas le même, c'est pas grave. Đây không phải là bệnh nhân đấy, nhưng mà bệnh nhân này nặng. C'est un autre malade. Bệnh nhân khác. Qu'est-ce que vous pensez de cet examen? CT scanner sans injection. C'est sans injection parce que le sinus sagittal il n'est pas blanc, les artères devant le corps calleux ne sont pas blanches, les artères sylviennes ne sont pas blanches. Đây là CT scanner không tiêm thuốc bởi vì các mạch máu không thấy sáng lên. Động mạch xoang tĩnh mạch dọc trên không thấy sáng, động mạch não trước, động mạch não giữa không thấy sáng lên. Qu'est-ce que vous voyez sur cet examen? Chúng ta nhìn thấy gì ở cái phim CT scanner này? C'est hématome sudural. Alors, il y a plusieurs choses. Ici, il y a quelque chose qui est en dehors du cerveau, entre l'os et le cerveau. Có một cái gì đấy nằm giữa xương và màng não. Donc, il y a une partie qui est blanche, spontanément. Donc, c'est un hématome qui est un hématome sous-dural entre le cerveau et la dure mère. Là, il y a le cerveau, par là, il y a la dure mère qui est collée à l'os. Đây là một cái khối máu tụ dưới màng cứng, nằm phía dưới xương, dưới màng cứng và phía ngoài của màng não. Cet hématome sous-dural, il se prolonge sur la tempe du cervelet ici. Cái hématome, cái chảy máu dưới màng cứng này kéo dài xuống phía dưới lều tử não. Il y a aussi du sang ici. Có máu tụ ở dưới màng cứng ở vùng trán trái. Normalement, le troisième ventricule il devrait être ici. Hein, il y a le cerveau qui est déplacé vers l'autre côté par l'hématome. L'hématome, il repousse le cerveau. Bình thường cái não thất ba nó sẽ nằm ở chính giữa, nhưng mà trường hợp này nó bị di lệch để đẩy sang phía bên trái là do cái hematome, cái chảy máu dưới màng cứng của bán cầu phải nó gây hiệu ứng khối, di lệch cái để đẩy đường giữa lệch sang trái. Ici, on a la corde temporale du ventricule latéral gauche. Cái sừng thái dương của não thất bên trái. Ici, on a la corde temporale du ventricule latéral droit qui va trop vers en dedans. Cái sừng thái dương của não thất bên phải nó bị đẩy vào trong.
Et le cerveau qui est autour de la corne temporale, il va trop loin vers la gauche. Và các cái nhu mô não ở quanh cái sừng thái dương của nó bên trái nó bị đẩy về phía trái. Cette partie du cerveau, elle vient comprimer le tronc cérébral. On dit qu'il y a un engagement temporal, ça vient comprimer le tronc cérébral. Và cái phần nhu mô bị đẩy này nó sẽ chèn ép vào cái thân não. Et on voit que le tronc cérébral, il est déplacé vers la gauche. Hein, il est comprimé et on voit que la citerne elle est plus large ici que là. Le tronc cérébral est déplacé. Thân não là bị đẩy về phía bên trái và cái bể não ở cái vị trí bên phải nó rộng hơn so với bên trái, nó đối xứng. Là, vous voyez, c'est quelqu'un qui a une encéphalite. Il y a un œdème du cervelet ici. Le cervelet il est hypodense, il est gonflé. Đây một bệnh nhân viêm não, nó thấy là cái tiểu não nó bị sưng to lên và cái tỷ trọng nó giảm rất nhiều. Le quatrième ventricule il est trop petit, il est comprimé. Cái não thất 4 thì bị chèn ép và nhỏ lại. Et on voit surtout plus du tout les citernes autour du tronc cérébral. Nulle part on voit le liquide. Và các cái bể não quanh cuống là chúng ta không nhìn thấy nữa. Donc le cerveau il appuie sur le liquide. Le cerveau il va descendre dans le proxipitale. Il y a un engagement cérébelleux dans le proxipitale. Các cái phần nhu mô não bị viêm mà nó sưng to lên, nó đẩy ra xung quanh, làm các cái bể não ở xung quanh vùng này là nó không nhìn thấy nữa, và cả cái dịch não tủy ở quanh cái hành não và tủy cổ cao ở cái vị trí lỗ trầm kia cũng thu hẹp lại. Ça c'est très grave. Si on fait rien, le malade il va mourir. Cái dấu hiệu này là thể hiện tình trạng rất là nặng, bệnh nhân có thể tử vong. Ce qu'on peut faire, c'est enlever de l'os derrière pour faire de la place au cerveau. Une craniectomie décompressive. Cần phải mở sọ cấp để giải ép cái tăng áp lực nội sọ. Parfois on le fait, mais il meurt quand même. Lui, il est mort. Donc il faut toujours regarder s'il y a du liquide autour du tronc cérébral. Rất quan trọng nhìn cái dịch não tủy ở quanh cái vùng thân não, mà nó không nhìn thấy nữa, chúng ta tình trạng phù não rất là nặng. Quand on ne voit pas, ça peut être un signe d'engagement, c'est des signes de gravité au scanner. Dấu hiệu của thoát vị. Engagement, c'est là thoát vị. Dấu hiệu của cái thoát vị, dấu hiệu rất là nặng. On reverra ça plus tard. Ça va jusque-là? Oui. Là, je vous rappelle juste un petit peu les zones fonctionnelles du cerveau. Giờ ông sẽ nói một chút về cái vùng não chức năng. Donc, en avant du sion de Rolando, le cortex moteur. Phía trước của cái dãy trung tâm là cái vùng vỏ não vận động. En arrière, le cortex sensitif. Sau là vùng vỏ não cảm giác. Donc, pour ces deux fonctions, moteur et sensitif, le côté droit du cerveau commande le côté gauche du corps. Cái vùng chi phối chức năng này là đối bên. Après, dans l'hémisphère gauche, il y a les centres du langage. Dans l'hémisphère gauche, on a les centres du langage. Vùng vỏ não về ngôn ngữ thì luôn luôn nằm ở bên trái. Dans la région frontale inférieure, au-dessus de la vallée sylvienne, il y a l'aire de Broca qui sert à fabriquer les mots. Vùng não ở phía trên của cái rãnh Sylvian và vùng não sau dưới là cái vùng Broca, là vùng phát ngôn. Dans la région temporale postéro-supérieure, on a l'aire de Wernicke qui sert à comprendre les mots. Cái vùng nhỏ đấy là vùng Wernicke, là vùng hiểu ngôn ngữ, hiểu lời nói. Juste en avant, on a le cortex auditif qui sert à entendre. Và cái phần não màu xanh lá cây nằm giữa hai cái vùng Broca và Wernicke, đấy là vùng vỏ não thính giác. Dans le occipital, on a les zones visuelles. Và vùng trầm đấy là vùng vỏ não thị giác. Dans la partie antérieure du lobe frontal, on a des zones qui servent par exemple au jugement, à se comporter comme il faut, pas faire de bêtises. Cái vùng vỏ não ở phía thùy trán là cái vùng hành vi. Ça sert à réfléchir. Vùng hành vi và vùng phản ứng. Et ça sert à beaucoup de choses. Rất là nhiều cái chức năng khác. Dans
face interne du lobe temporal, il y a la mémoire dans les hippocampes. Và cái vùng hải mã là cái vùng nhận thức, trí nhớ. Voilà, ça c'est le langage. Nói về phần chức năng ngôn ngữ. Quand je vous parle, vous entendez les sons dans l'aire de l'audition, ici. Vous entendez quand je parle. Khi chúng ta nghe thấy một người là nói là cái vùng thính giác ở cái thùy thái dương ấy nó hoạt động. Une fois que vous avez entendu les sons, vous comprenez que ce sont des mots dans l'aire de Wernicke, vous reconnaissez les mots dans l'aire de Wernicke. Cái tín hiệu mà mình thu được khi mà nghe âm thanh ấy thì nó sẽ chuyển từ vùng Wernicke là cái vùng màu xanh lá cây. Après, si vous voulez parler, si vous voulez poser une question, vous fabriquez des mots dans l'aire de Broca. Khi các cái tín hiệu mà nghe được ấy thì nó sẽ chuyển về cái vùng Broca là cái vùng để hình thành ngôn ngữ. Et si vous voulez parler, vous bougez la bouche avec le cortex moteur de la bouche. Khi các cái ngôn ngữ đã được phân tích thì sẽ được chuyển đến phần vận động phát ngôn lời nói. Donc tout ça, ça se fait très vite. Tất cả những cái tín hiệu này diễn ra rất nhanh chóng. Et puis souvent, il y a encore d'autres régions qui travaillent en même temps. Và các cái vùng não chức năng khác cũng hoạt động trong cùng thời gian, cùng lúc. Si vous comprenez pas ce que je dis, vous allez travailler ici, vous allez travailler ici. Khi chúng ta nghe thông tin từ ngoại vi thì tất cả những cái vùng này cùng hoạt động. Le cerveau, il travaille tout le temps. Não thì hoạt động liên tục. Même quand on ne travaille pas, quand on dort, le cerveau il continue à travailler. Ngay cả khi là chúng ta không vận động gì, chúng ta nằm ngủ thì não cũng vẫn đang hoạt động. Alors souvent on dit on n'utilise que 10% du cerveau. Lúc đó thì sử dụng khoảng 10% chức năng của não. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Nhưng mà On utilise toujours tout le cerveau. điều đấy là không đúng và ta sử dụng toàn bộ não vẫn hoạt động. À certains moments, on fait plus travailler certaines régions. Et quand on fait plus travailler une région, il y a d'autres régions qui travaillent moins. Khi mà một vùng như thế vận động thì những vùng khác sẽ giảm chức năng đi, nhưng mà tất cả toàn bộ não là vẫn đang hoạt động. Même quand on ne travaille pas, le cerveau il continue à travailler. Et même la nuit, quand on dort, le cerveau il continue à travailler. Ngay cả khi chúng ta ngủ, chúng ta không vận động gì thì não vẫn đang hoạt động. Donc on a vu entre les différentes zones fonctionnelles, il y a des faisceaux de substances blanches. Liên kết giữa các cái vùng vỏ chức năng này của não là các cái sợi thần kinh. Par exemple, l'aire de Broca et l'aire de Wernicke, elles travaillent toujours ensemble. Entre les deux, il y a un faisceau de substances blanches. Liên kết giữa hai cái vùng Broca và Wernicke của phần ngôn ngữ này thì là các cái sợi thần kinh. Tout ça c'est compliqué. Vous avez l'impression que c'est compliqué ce que je vous dis. Mais ça, c'est le langage par exemple. Tout ça, ça sert pour le langage. Tất cả những cái vùng mà có màu ở trên này đều là vùng ngôn ngữ. Alors en IRM, on peut regarder le cerveau travailler. Trên cộng hưởng từ chúng ta có thể thấy được hình ảnh não hoạt động. On peut faire des séquences d'IRM fonctionnelles. Đấy chính là cái xung cộng hưởng từ chức năng. Par exemple, audio malade, il faut penser à des mots dans votre tête. Et quand il pense à des mots, on va voir les zones du langage, les zones qui fabriquent les mots, par exemple. Khi mà bệnh nhân nghĩ về một cái từ đấy thì chúng ta tìm xem là cái vùng não nào đang hoạt động. Si on lui montre des choses, il y a le cortex visuel qui va s'allumer. Tout ça, c'est le cortex visuel en rouge là, ici. Cái vùng vỏ não thị giác màu đỏ. Ça, ce sont des zones pour le langage. C'est l'aire de Broca. Il y en a un peu des deux côtés. Mais d'habitude, c'est que d'un côté. Vùng vỏ não Broca thì ta thấy cả hai bên, nhưng mà thường là bên trái. Ça, c'est compliqué.
Alors en IRM, on peut aussi voir les faisceaux de substances blanches. Trên IRM thì chúng ta cũng có thể thấy được các cái sợi trục. Avec des séquences de diffusion, on peut reconstruire un peu les faisceaux de substances blanches comme ça. En utilisant des séquences spéciales, on peut voir les faisceaux de la substance blanche, les fibres de substance blanche. Thấy được các cái sợi trục thần kinh. Donc là, par exemple, on voit différents faisceaux entre différentes régions du cerveau. Thấy được tất cả các hình ảnh sợi trục thần kinh. Je vous expliquerai cet après-midi comment on fait pour voir ces faisceaux. Chiều nay tôi sẽ nói là làm nào để chụp faisceau này. Donc maintenant, on est obligé de connaître aussi l'anatomie des faisceaux de substances blanches. On fait de la neuroradiologie, de plus en plus, on nous demande où passe le faisceau par rapport à la tumeur. Est-ce que le faisceau est déplacé à droite, à gauche? Là, par exemple, on a une tumeur ici, et puis là, on a reconstruit le faisceau pyramidal qui part du cortex moteur. Trên hình ảnh này ta thấy một cái khối u màu đỏ và các cái sợi trục của hệ tháp đi lên phía vỏ. On peut faire ça en IRM, on ne peut pas faire ça au scanner. Cái này chỉ có thể thấy được trên cổng từ. Là, par exemple, on a les voies visuelles, là, on a les nerfs optiques. Đây là cổng từ về sợi trục thần kinh, thấy được thần kinh thị giác. Le chiasme optique. Phần chéo thị giác, giao thoa thị giác. Les radiations optiques. Vùng tia thị. Et par là, il y a le cortex visuel. Và vùng vỏ thị giác. Donc ça peut être intéressant pour le chirurgien parce que les faisceaux ils passent pas toujours au même endroit. Cái này rất là quan trọng với các phẫu thuật viên thần kinh vì các cái sợi này nó không đi qua cùng một vị trí. Par exemple, les fibres visuelles, des fois elles s'arrêtent comme ça, mais des fois elles partent en avant. Ví dụ như là các cái sợi trục về thị giác thì nó có một bên trái nó đi như kia nhưng mà bên phải có thể nó tiến ra phía trước một chút. Donc parfois le chirurgien il veut enlever le lobe temporal ici et il nous demande est-ce que les fibres visuelles elles vont dans le lobe temporal en avant ou pas. Khi mà phẫu thuật viên người ta muốn phẫu thuật cái thùy thái dương ấy thì phải trả lời xem là cái sợi thần kinh thị giác này nó có lấn ra phía trước vào cái vị trí của thùy thái dương hay không. Parce que parfois chez certains malades les fibres visuelles elles partent très en avant et s'il enlève cette région il va aussi enlever des fibres visuelles. Le malade il aura des problèmes de vision après. Vì có những cái bệnh lý ở vùng thùy thái dương mà cần phải phẫu thuật cắt bỏ đi. Nếu mà cái sợi thần kinh phần thị giác là nó lấn ra phía trước thì khi cắt bỏ khối u có thể cắt bỏ cả cái phần sợi thần kinh thị giác này. C'est pas très important. Alors, il faut connaître la vascularisation du cerveau par contre. Ta còn biết về tuần hoàn của não. Donc le cerveau il reçoit 4 artères. Não được cấp máu bởi bốn động mạch. Les artères qui vont vers le cerveau, elles naissent de la crosse de l'aorte. Các cái mạch máu nuôi cho não thì xuất phát từ cung động mạch chủ. Par ici, il y a le cœur, il y a la crosse de l'aorte, après il y a l'aorte descendante qui va vers l'abdomen. Quay động mạch chủ xuất phát từ tim và tiếp tục đi xuống phía dưới là động mạch chủ ngực. De la crosse de l'aorte, il naît 3 vaisseaux normalement. Từ phía quay động mạch chủ này đi lên phía trên nó có 3 cái động mạch. Le tronc artériel brachiocéphalique. Thân động mạch cánh tay đầu bên phải. Il va se diviser en artère sous-clavière droite et artère carotide primitive droite. Nó sẽ chia thành động mạch dưới đòn bên phải và động mạch cảnh trung bên phải. Après, il y a l'artère carotide primitive gauche. Động mạch cảnh trung bên trái. Après, il y a l'artère sous-clavière gauche. Và động mạch dưới đòn bên trái. La carotide primitive, elle se divise en carotide interne qui va vers le cerveau et en carotide externe qui reste en dehors du cerveau. Động mạch cảnh trung thì chia đôi thành động mạch cảnh trong đi vào trong não và động mạch cảnh ngoài ở phía ngoài não. Donc les carotides, ça vascularise surtout les hémisphères cérébraux. Động mạch cảnh trong thì nuôi hầu hết, cấp máu hầu hết cho não. Ensuite, de chaque côté, il y a une artère qui naît de l'artère sous-clavière, c'est l'artère vertébrale. Đồng thời có một hệ mạch nữa là hệ động mạch đốt sống xuất phát từ động mạch dưới đòn hai bên. Ces deux artères elles vont rentrer dans le tronc occipital et après elles vont se réunir pour donner le tronc basilaire.
Hai động mạch đốt sống này đi lên dọc hai bên cột sống và đi lên qua lỗ chẩm thì hợp lại thành động mạch thân nền. Donc les vertébrales et le tronc basilaire, ça vascularise surtout le tronc cérébral et le cervelet, et aussi les lobes occipitaux. Cái động mạch thân nền thì cấp máu chủ yếu cho vùng tiểu não, thân não và một phần của thủy trẩm. Donc un malade qui fait un AVC, qui bouche une artère vertébrale par exemple, ou le tronc basilaire, il aura des signes d'atteinte du tronc cérébral ou du cervelet ou des lobes occipitaux. Những cái tổn thương ở vùng động mạch thân nền này thì sẽ gây ra những cái hình ảnh tín hiệu bất thường ở vùng tiểu não và thủy trẩm. Ça, c'est une séquence d'IRM, une angio-IRM avec injection de gadolinium où on voit les artères qui vont vers la tête. Đây là dung IRM cổng từ mạch máu, có tiêm thuốc. On a la crosse de la aorte, Qua động mạch chủ, le tronc artériel brachiocéphalique, thân động mạch cánh tay đầu, l'artère sous-clavière droite, động mạch dưới đòn bên phải, la carotide politique droite, động mạch cảnh trung bên phải, la carotide externe, la carotide interne. động mạch cảnh ngoài và động mạch cảnh trong. Donc en général, la carotide interne, elle est en dehors et la carotide externe, elle est en dedans. Động mạch cảnh trong thì nằm phía ngoài và động mạch cảnh ngoài thì nằm phía trong. La carotide externe, elle donne des branches qui vont vers le cou. Động mạch cảnh ngoài thì nó chia nhánh ra các cái nhánh khác nhau. La carotide interne, elle ne donne pas de branche tant qu'elle n'est pas rentrée dans la tête. Động mạch cảnh trong thì không chia bất kể một nhánh nào ở phía ngoài sọ. La carotide interne, elle est un peu élargie au début. Normalement, il y a le bulbe carotidiens. Động mạch cảnh trong thì nó hơi phình ra một chút ở cái đoạn gốc gọi là phình cảnh. Après, la carotide interne, elle rentre dans le rocher, dans le canal carotidien. Động mạch cảnh trong nó sẽ truy qua cái phần xương đá. Ensuite, elle passe sur les bords de la septe ursique, dans les sinus caverneux. Tiếp theo là nó sẽ đi qua phần cho ngang của hai bên của cái tuyến yên, của xương. Elle va donner l'artère ophtalmique pour l'œil, là on ne la voit pas bien. Ở cái vị trí này thì nó sẽ chia ra cái nhánh động mạch mắt mà chúng ta không nhìn rõ ở đây. Ensuite, elle va se diviser en artère cérébrale antérieure et en artère cérébrale moyenne. Cuối cùng là chúng chia thành hai nhánh tận là động mạch não trước và động mạch não giữa. L'artère cérébrale antérieure, elle vascularise la face interne de l'hémisphère cérébral. Động mạch não trước thì sẽ cấp máu cho cái phần giữa của bán cầu não. L'artère sylvienne, elle vascularise une grande partie de l'hémisphère cérébral sur le côté. Động mạch não giữa thì sẽ cấp máu cho hầu hết cái phía ngoài của bán cầu đại não. Après, normalement, de chaque artère sous-clavière naît une artère vertébrale. Và cái nhánh động mạch đốt sống xuất phát từ động mạch dưới đòn mỗi bên. Alors ici, il y a peut-être une variante. Peut-être que l'artère vertébrale gauche, elle naît directement de la crosse de l'aorte, là on ne voit pas bien. Có những cái variant về giải phẫu, ví dụ như cái động mạch đốt sống bên trái nó tách trực tiếp từ cái quai động mạch chủ, chứ nó không đi xuất phát từ động mạch dưới đòn bên trái. Ces deux artères vertébrales, elles se réunissent dans la tête pour donner le tronc basilaire. Động mạch đốt sống nó đi qua lỗ chẩm vào não thì sẽ hợp lên động mạch thân nền. Et donc, la fin des artères vertébrales et le tronc basilaire vont vasculariser le tronc cérébral, les hémisphères cérébelleux. Động mạch thân nền này sẽ cho các nhánh cấp máu cho tiểu não và cho thủy trẩm. Ensuite, le tronc basilaire, il va se terminer pour donner deux artères cérébrales postérieures qui vont vasculariser les lobes occipitaux. Động mạch thân nền nó tận hết bởi cái nhánh động mạch não sau cung cấp máu cho bán cầu tiểu não và thủy trẩm. Alors là, c'est une vue de dessus. Là, on a la fin des artères vertébrales, le tronc basilaire. Hai động mạch đốt sống sẽ hợp lên động mạch thân nền. Donc, il y a des artères qui naissent du tronc basilaire qui sont destinées au cervelet. Những cái nhánh ngang từ cái động mạch thân nền xuất phát ra để nuôi tiểu não. Le tronc basilaire, il se termine pour donner deux artères cérébrales postérieures. Động mạch thân nền tận hết bằng hai nhánh động mạch não sau để nuôi thủy trẩm, cấp máu cho thủy trẩm. En avant, au-dessus du sinus caverneux, la carotide interne, elle se termine en se divisant en artère cérébrale antérieure et artère cérébrale moyenne. Ở phía trước cái vị trí xoang hang ấy thì là động mạch cảnh trong, nó tận hết bởi hai cái nhánh tận là động mạch não trước và động mạch não giữa. Alors, il y a des communications entre les deux artères cérébrales antérieures. C'est l'artère communicante antérieure ici. Cái động mạch mà nối thông giữa hai động mạch não trước chính là động mạch thông trước. Il y a aussi une communication entre la carotide interne et l'artère cérébrale postérieure de chaque côté.
c'est l'artère communicante postérieure. Cái nhánh mạch nối thông giữa động mạch cảnh trong và động mạch não sau là cái nhánh động mạch thông sau. Donc, ces communications, elles ne sont pas constantes. Il y a des gens qui ont ces communications, d'habitude elles y sont, mais parfois elles y sont pas. Cái đa giác Willis này nó không khẳng định ở tất cả mọi người, và có thể biến khác nhau ở từng cá thể. Ces communications, elles sont utiles si on bouche une artère, le sang il peut quand même passer. Cái động mạch thông, các động mạch thông là rất quan trọng, khi mà có tắc nghẽn một bên thì có tuần hoàn bằng hệ. Donc chaque artère vascularise une certaine région du cerveau. Mỗi một động mạch não thì sẽ cấp máu cho một phân vùng của não. Par exemple, l'artère sylvienne, ça c'est une coupe axiale, comme ça. Elle vascularise le territoire qui est en gris ici. Ví dụ như động mạch sinh viên, là nhánh của động mạch não giữa sẽ cấp máu cho cái phần màu xám trên hình ảnh. L'artère cérébrale antérieure, elle vascularise la région qui est en bleu ici. Động mạch não trước sẽ cấp máu cho cái phần màu tím trên hình ảnh. L'artère cérébrale antérieure, elle vascularise les 4/5 de la face antérieure, de la face interne, pardon. Elle vascularise les 4/5 de la face interne de l'hémisphère cérébral. Cái động mạch não trước này sẽ cấp máu cho 4/5 cái phần não ở phía trong của bán cầu. L'artère cérébrale postérieure qui naît du tronc basilaire vascularise le lobe occipital et puis la face interne du lobe temporal. L'artère cérébrale postérieure, elle vascularise le lobe occipital et la face interne du lobe temporal. Cái thùy trẩm và phần phía trong của thùy thái dương sẽ được cấp máu bởi động mạch não sau. Alors c'est important de connaître ces territoires quand on fait des scanners ou des IRM cérébrales. Rất là quan trọng, cần phải biết các cái vùng cấp máu của động mạch não này ở trên thăm khám CT và cộng hưởng từ. Parce que quand une lésion a la forme d'un territoire artériel, on sait que c'est un accident vasculaire cérébral. Khi mà cái tổn thương nằm ở cái phân vùng cấp máu của động mạch não thì ta sẽ định hướng đến tổn thương của cái mạch máu nào. Ça va? Alors au scanner et en IRM, on peut aussi voir la perfusion du cerveau. Trên cả CT và cộng hưởng từ thì chúng ta đều có thể đánh giá được cái chức năng tế máu của não. Au scanner et en IRM, on voit le parenchyme cérébral, on voit la forme du cerveau. Trên CT cộng hưởng từ đều có thể đánh giá được cái phần pneumo. On voit le parenchyme. On peut voir les vaisseaux si on fait de l'angioscanner ou de l'angio-IRM. Cả CT và cộng hưởng từ đều đánh giá được phần pneumo não và mạch máu não. Les séquences d'angiographie, ça montre que les gros vaisseaux. Ça ne montre pas les petits capillaires qui font quelques microns. Chụp mạch thì chỉ đánh giá được cái mạch máu lớn, còn những cái mạch máu nhỏ thì không đánh giá được. Parfois on a une artère bouchée, mais on n'a pas de trouble de perfusion. Parfois les capillaires ils circulent quand même comme il faut. Khi mà tắc cái mạch máu lớn thì cái mạch máu nhỏ nó vẫn còn tồn tại. Il y a des gens qui ont une artère bouchée, ils n'ont pas de symptômes. Parfois on fait un écho-doppler, on voit qu'une carotide est bouchée, le malade il n'a pas de symptômes. Ví dụ có những cái bệnh nhân mà bị tắc động mạch cảnh nhưng mà bệnh nhân hoàn toàn không có triệu chứng gì. Alors on peut regarder la perfusion du cerveau, si on injecte du produit de contraste, on peut regarder la perfusion du cerveau et on verra la vascularisation au niveau des capillaires du cerveau. Đây là hình ảnh CT tưới máu não để đánh giá được những cái vùng cấp máu ở mức mao mạch. Je vous expliquerai ça cet après-midi. Chúng ta sẽ tìm hiểu phần này vào chiều nay. Là, par exemple, c'est un patient qui a bouché son artère sylvienne, il est en train de faire un accident vasculaire cérébral, et on voit qu'il y a un trouble de perfusion là en rouge et en vert. Bệnh nhân bị tắc động mạch cảnh, chụp CT tưới máu, thì thấy hai cái vùng ở vùng thùy trán có hai cái phần khác màu khác nhau, màu đỏ, màu xanh. Quand une artère se bouche, les neurones ne vont plus recevoir du sang comme il faut. Ils ne vont pas recevoir assez de sang. Khi mà cái nhu mô não mà nó không được cấp máu đầy đủ, thiếu. Donc, si le sang n'arrive plus du tout, les neurones ils vont mourir, ça va se nécroser. Khi mà nhu mô não không được cấp máu đầy đủ thì cái vùng tế bào thần kinh ấy nó sẽ bị hoại tử.
Parfois, il y a quand même du sang qui passe un petit peu, par exemple par les autres artères. Parfois, si l'artère sylvienne est bouchée, le sang il peut passer par la cérébrale antérieure et il peut revasculariser un peu le territoire sylvien. Cái vùng màu đỏ là cái vùng tế bào thần kinh bị hoại tử, còn cái vùng màu xanh lá cây và ngoại vi xung quanh đấy thì là cái vùng được tái tưới máu. Si on fait des séquences de perfusion, on voit les zones où le cerveau est déjà mort et le cerveau où il n'est pas encore mort. Si on débouche l'artère, la zone verte, elle peut redevenir normale. Cộng hình CT chức năng có thể cho chúng ta phân định được cái vùng tổn thương não là cái vùng không hồi phục là cái vùng hoại tử và cái vùng mà vẫn có thể khả năng hồi phục. Dans les territoires artériels du cerveau, c'est plus compliqué que ce que je vous ai dit. Cái vùng nhu mô não ở phía trước thì phức tạp hơn những cái vùng khác. Donc là, on voit par exemple le territoire sylvien en rouge. Cái vùng sylvien màu đỏ. Dans le territoire sylvien, il y a deux parties. Le territoire sylvien superficiel, c'est surtout le cortex. Vùng sylvien ngoại vi là cái vùng vỏ phía ngoài. Le territoire sylvien profond, c'est par ici. C'est surtout les noyaux gris centraux, les capsules internes. Và cái vùng sylvien trung tâm là cái vùng các cái nhân xám trung ương. En fait, cette région profonde, elle est vascularisée par plusieurs vaisseaux. C'est assez compliqué. Cái vùng phía sâu này rất là phức tạp. On a le territoire cérébral postérieur en bleu. Vùng cấp máu của động mạch máu sau. Territoire cérébral antérieur en vert. Và vùng màu xanh lá cây là của động mạch não trước. Alors il y a un territoire dont j'ai pas parlé, c'est l'artère choroïdienne antérieure. Cái vùng động mạch en jaune. Cái vùng màu vàng ấy là vùng cấp máu bởi động mạch trước và động mạch cái động mạch trước. Đây là cái vùng màu vàng chúng ta thấy màu vàng đây tức là cái vùng cấp máu động mạch trước. C'est une petite artère qui est de la carotide qui vascularise cette région en jaune. Cái động mạch này rất nhỏ rồi, tách từ động mạch cảnh trong và cấp máu cho cái vùng này chúng ta thấy rất là quan trọng, đây vùng bao trong này đúng không? Parfois on a des AVC qui touchent que cette petite région. Mặc dù là cái tổn thương nhồi máu này có thể gây tắc cái động mạch đấy, gây nhồi máu này. C'est une région qui est importante parce qu'il y a une partie de la capsule interne à ce niveau-là, donc on peut faire des hémiplégies. Khi tổn thương động mạch này chúng ta thấy cái vùng chức năng quan trọng bao trong như vậy gây ra liệt hoàn toàn ở người. Je vous ferai un cours sur les accidents vasculaires cérébraux, on verra en détail tout ça. Après, il y a les veines du cerveau. Tiếp theo là chúng ta tìm hiểu về xoang tĩnh mạch. Donc le sang il vient du cœur, il passe par la aorte, il monte dans les artères, les carotides et les vertébrales, il passe dans les capillaires et après il ressort par les veines du cerveau. Máu đi từ tim đi lên động mạch cảnh, lên nuôi máu não qua các cái mao mạch và sau đấy là trở về tuần hoàn qua tĩnh mạch. Donc on a déjà parlé des veines qui sont dans la dure mère, le sinus longual supérieur par exemple ici. Lúc trước chúng ta có nói về các cái xoang tĩnh mạch ở trong cái màng cứng của não. Le sinus longual supérieur, il reçoit les veines qui viennent de la surface des hémisphères cérébraux. Xoang tĩnh mạch dọc trên thì nhận các cái tĩnh mạch từ bề mặt của não. On appelle ça les veines corticales. Les veines corticales, elles vont rejoindre le sinus longual supérieur. Các cái tĩnh mạch vỏ não sẽ hội lưu về xoang tĩnh mạch dọc trên. Là, on a le sinus droit qui est au milieu du cerveau. Xoang tĩnh mạch thẳng nằm ở giữa của não. Le sinus droit, il reçoit le sang veineux qui vient de la partie profonde du cerveau, la région qui est autour des ventricules. Cái xoang tĩnh mạch thẳng này sẽ nhận máu từ vùng trung tâm của não, quanh cái não thất bên. Donc ici on a la veine cérébrale interne, ici, veine cérébrale interne. Tĩnh mạch não trong. La veine basilaire, veine basale. Tĩnh mạch nền. La veine de Galien. Tĩnh mạch Galien. Et après donc ça passe dans le sinus droit, puis après ça passe dans les sinus latéraux. Thế và tĩnh mạch này sẽ hội lưu về xoang tĩnh mạch thẳng và đổ về xoang ngang. Après ça passe dans les veines jugulaires internes. Từ xoang ngang này thì lưu thông về xoang hang và sẽ hội lưu về tĩnh mạch cảnh trong. Ça passe dans la veine cave supérieure. Veine jugulaire interne, veine cave supérieure, puis le cœur. C'est ça.
Tất cả sẽ lưu thông về tĩnh mạch chủ trên và trở về tim. Donc, le sinus sagittal, il draine surtout la partie externe du cerveau. Xoang tĩnh mạch dọc trên thì nhận máu từ hầu hết cái về bề mặt đông của não. Les veines profondes, ça draine les noyaux gris centraux, les régions autour des ventricules. Các tĩnh mạch sâu ở vùng trung tâm thì nhận máu từ các cái nhân xám trung ương và quanh não thất bên. Si on a une thrombophlébite cérébrale, on peut avoir un caillot dans une veine du cerveau, comme on peut avoir une phlébite dans une jambe, on peut avoir des signes neurologiques. Khi mà có cái huyết tắc ở trong cái nhánh tĩnh mạch của não thì sẽ gây ra những cái triệu chứng. Et par exemple, si on a le sinus sagittal qui est bouché, on pourra avoir des lésions du cortex des hémisphères cérébraux. Ví dụ như khi có một cái huyết tắc hoặc huyết khối ở trong xoang tĩnh mạch dọc trên thì có thể hình ảnh tổn thương ở vùng nhu mô, vùng vòng não. Bien, si on a le sinus droit ou les veineux galiens qui sont bouchés, on aura des lésions des noyaux gris centraux. Khi có tắc của cái tĩnh mạch galien hoặc là xoang tĩnh mạch thẳng thì sẽ thấy tổn thương ở cái vùng trung tâm. Alors les territoires veineux, ils sont plus variables, ils varient plus que les territoires artériels. Les territoires artériels, c'est toujours la même chose, les territoires veineux, ça varie plus. Cái phân vùng của tĩnh mạch não thì nó thay đổi, nó không hằng định và cố định như là cái phân vùng cấp máu của động mạch não. Des questions là-dessus? Các bạn có câu hỏi gì không về phần này không? C'est trop facile. Các bạn sáng nay thì nghe phần giải phẫu này có đặt câu hỏi gì không? Rõ ràng hết chưa? Thuộc hết chưa? Nó thuộc hết rồi chúng ta mới đi tiếp được, còn không thuộc thì chắc là khó đi tiếp lắm. Chứ các bạn chưa rõ cái là câu hỏi thoải mái. Bon, pour finir ce matin, on va voir l'anatomie en couple, au scanner, en IRM. Oui, les gens qui font le scanner et l'IRM, ils ont l'habitude, mais les gens qui en font pas, il faut... Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu giải phẫu qua từng cái cúp cắt. Những ai mà đã từng làm CT scanner hoặc cụm từ sẽ quen thuộc với cái này hơn những ai mà chưa từng làm. Donc là, on va commencer par le scanner, on va avoir des coupes axiales de la tête, de bas en haut. Ta bắt đầu bằng các cái lát cắt axial từ dưới lên trên. C'est un scanner sans injection ou avec injection? Là CT tiêm thuốc hay không tiêm thuốc? Tiêm thuốc. Avec injection. C'est avec injection parce que là on voit les artères vertébrales qui rentrent dans le trou occipital qui sont blanches. Đây là CT tiêm thuốc bởi vì cái mạch máu cuộc sống là thấy tăng sáng lên tiêm thuốc. On voit aussi là la carotide interne et la veine jugulaire interne qui sont blanches. Tương tự như là động mạch cảnh trong và tĩnh mạch cảnh trong thì cũng sáng lên. Quand on interprète un scanner, il ne faut pas regarder seulement l'intérieur de la tête, il faut aussi regarder ce qu'il y a en dehors de la tête. Khi xem CT scanner của sọ não thì không chỉ xem cái phía bên trong của sọ mà phải xem tất cả phần ngoài. Souvent, quand on interprète le scanner, on a 50 scanners à interpréter. On ne regarde pas ce qu'il y a ici, on ne regarde pas ce qu'il y a ici. Il faut toujours regarder ça. Thường là chúng ta sẽ bỏ qua cái phần phía ngoài. Donc là, vous regardez toujours les carotides internes, ici. Phải xem cả cái phần tĩnh mạch cảnh trong. Normalement, les carotides internes, elles ont la même taille. Les deux carotides internes, normalement, elles sont la même taille. Hai bên động mạch cảnh trong hai bên thì phải tương đương về khẩu kính và kích thước. Parfois, chez un patient qui fait un accident vasculaire cérébral, on aura une grosse carotide interne ici. Ça sera dû à une dissection, un hématome dans la paroi de l'artère. Khi mà có bất thường về khẩu kính của động mạch thì phải xem là có huyết khối ở bám thành hay là có bóc tách của động mạch hay không. Quelqu'un qui a mal à la tête, vous regardez toujours par ici qu'il n'y ait pas une grosse tumeur. Parfois, il y a des ganglions, des tumeurs par ici qui donnent des céphalées. Những cái bệnh nhân mà bị đau đầu ấy thì cần phải để ý cái vùng nền sọ này xem có cái u ganglioma, Adénopathie. hay cả cái vùng này không? Alors, on va regarder surtout l'intérieur de la tête quand même. Donc là, on a la jonction entre la moelle épinière et le bulbe.
vùng nối giữa tủy sống và hành não. On a du liquide autour du, Luôn luôn nhìn thấy cái dịch não tủy bao quanh phía hành não và tủy sống ở vị trí này. là on voit les deux artères vertébrales qui sont opacifiées, donc normalement elles circulent. Nhìn thấy hai động mạch đốt sống bấm thuốc đều. Donc là on a l'os occipital, Xương chẩm, le trou occipital, lỗ chẩm les mastoïdes, và xương trũng, les sinus maxillaires, xoang hàm hai bên, le nez, les fosses nasales, mũi và vách và hốc mũi, le cavum, vòm, donc les maxillaires, la mandibule. xương hàm trên và hàm dưới. On monte un tout petit peu, c'est pareil, on commence à voir les hémisphères cérébelleux. Tiến lên phía trên thì thấy có bán cầu tiểu não hai bên. Là, on monte un petit peu, on voit le trou de Magendie qui est en bas du quatrième ventricule au milieu. Tiến lên một chút nữa thì thấy được cái lỗ Magendie. Là, on a les trous déchirés postérieurs, c'est là où les sinus latéraux vont sortir pour donner la veine jugulaire. Vị trí đấy là cái lỗ tĩnh mạch cảnh trong. Alors là, on a le bulbe, les hémisphères cérébelleux, le vermis cérébelleux, Hành não ở phía trước, bán cầu tiểu não ở hai bên và thủy nhậu ở giữa. là on est monté un peu, on est au niveau du pont, Tiến lên một chút là đến mức cầu não, le quatrième ventricule, não thất 4, le vermis cérébelleux, thủy nhậu, les hémisphères cérébelleux, bán cầu tiểu não les pédoncules cérébelleux moyens. và cuống tiểu não giữa. Là, je pense c'est le tronc basilaire, je suis pas sûr. Cái vị trí ống chỉ có thể là cái thân nền, động mạch thân nền. Là, c'est pareil. Đấy, cũng tương tự. On voit mieux le tronc basilaire ici. Lý do cái động mạch thân nền ở phía trước. Alors, le vermis est souvent un peu plus dense que le reste du cervelet. Cái thủy nhậu thì thường nó tăng tỷ trọng hơn những phần còn lại của tiểu não. Donc, en général, c'est pas une tumeur. Cái hình ảnh này thì không thể nói đây là u. Le quatrième ventricule, il y a une forme de C, un petit peu comme ça. Cái não thất 4 thì có cái hình dạng chữ C. S'il n'a pas une forme de C, c'est pas normal. Khi mà nó mất cái hình dạng chữ C đấy thì nó không còn bình thường nữa. Normalement, il y a toujours du liquide autour du tronc cérébral. Thông thường là bao giờ phải có cái lớp dịch não tủy bao quanh cái cầu não. Là, on commence à voir les lobes temporaux. Và bắt đầu nhìn thấy hai cái thủy thái dương. Là, c'est pareil. Tương tự. On a les orbites avec les globes oculaires. Ta thấy nhãn cầu và hai ống mắt hai bên. Cristallin qui est un peu hyperdense. Cái thủy tinh thể nó hơi tăng tỷ trọng. Il y a beaucoup de graisse dans l'orbite. Rất nhiều mỡ trong ổ mắt. Là, on monte un tout petit peu. Lên một chút nữa. Là, on voit les sinus caverneux ici. Nhìn thấy hai cái xoang hang ở hai bên. Dans la région de la salle turcique, on ne voit pas les détails. Ở giữa là cái hố yên mà không nhìn rõ. Là, on voit la fin du sinus longitudinal supérieur. Ta nhìn đến phần cuối của cái xoang tĩnh mạch dọc trên. On commence à voir les sinus latéraux là. Và bắt đầu của cái xoang ngang hai bên. Là, c'est la région où s'attache la tente du cervelet sur le rocher. Đấy là cái phần dính của lều tiểu não vào xương đá ở hai bên. Donc on monte un peu, on a les lobes temporaux, le lobe occipital. Ở lát cắt này ta nhìn thấy thùy thái dương hai bên và thùy trầm hai bên. D'habitude, il n'y a pas de limite bien visible entre le lobe temporal et le lobe occipital. Thông thường thì sẽ không phân biệt được thùy thái dương và thùy trầm. Là, on a le haut du vermis cérébelleux. Phần thùy nhậu cao. Là, on commence à voir le mésencéphale. On a la limite entre le pont et le mésencéphale, c'est le mésencéphale. Ở lát cắt này thì bắt đầu nhìn thấy cái phần này ở giữa. Le tronc basilaire, Vẫn là cái động mạch thân nền. la selle turcique, Hối yên, le dos de la selle turcique, phần lưng yên, les clinoïdes antérieurs, les clinoïdes antérieurs, l'hypophyse clinoïde antérieure, du sphenoïde, mỏ bên trước, les carotides internes, động mạch cảnh trong, les yeux, mắt hai bên, l'ethmoïde, xoang sàng, le sphénoïde, xương bướm, xoang bướm,
La tente du cervelet qui prend le contraste. Lều tiểu não, Le sinus sagittal. xoang dọc trên, xoang tĩnh mạch dọc trên. On monte un petit peu. On commence à voir les vallées sylviennes. Thung lũng sinus, La scissure interhémisphérique en avant et en arrière. rãnh liên bán cầu phía trước và phía sau. Le mésencéphale. Cuống đại não. C'est comme la tête de Mickey. Mickey, c'est un cartoon. Mickey Mouse, hình chuột Mickey, Tête de Mickey. đầu chuột Mickey. Tête de Mickey. Donc là, la bouche, c'est la gluque de Sylvius. Cống Sirius, Là, il y a la citerne interpédonculaire. để trước bể gian cuống não. Le vermis cérébelleux. Thủy nhậu, Le sinus sagittal. xoang tĩnh mạch dọc trên. Le sinus droit qui n'a pas encore rejoint le sinus sagittal. Cái xoang thẳng khi mà nó chưa hợp lưu vào với xoang tĩnh mạch dọc trên. On a la terminaison de la carotide, l'artère cérébrale antérieure, l'artère cérébrale moyenne. Cái chỗ chia đôi của động mạch cảnh trong thành động mạch não trước và động mạch não giữa. Là, il y a les cornes temporales des ventricules latéraux, on voit un petit peu. Và một phần của cái sừng thái dương của não thất bên. Dedans, il y a des trucs hyper denses sur les plexus choroïdes. Dans les cornes temporales, il y a les plexus choroïdes. Cái phần đám rối mạch mạc ở cái vị trí này nó tăng tỷ trọng nó bấm thuốc. Ce ne sont pas des tumeurs. Nó cũng không phải là u. Parfois, si on fait des coupes qui ne sont pas symétriques, on voit un plexus choroïde, on ne voit pas l'autre, on dirait qu'il y a une lésion d'un côté. Khi mà lát cắt nó bị lệch, nó không đối xứng hai bên thì rất là dễ nhầm với một cái u ở vị trí này. Le lobe occipital, Thùy trầm, le lobe temporal, thùy thái dương l'insula par ici, và thùy đảo, le lobe frontal. thùy trán. Ça, c'est l'apophyse cristagalli, c'est normal, l'apophyse Đấy cristagalli. là màu trắng trong. Le troisième ventricule, Não thất ba les vallées sylviennes, là thung lũng Sirius, l'insula, thổi đảo, le lobe frontal, thùy trán, le lobe temporal, thùy thái dương le lobe occipital. và thùy trầm. On monte un petit peu. Donc là, c'est pareil, il y a le lobe frontal, insula, vallée sylvienne, Tương tự cũng giống như lát cắt phía dưới thôi. le lobe temporal, le lobe occipital, le noyau lenticulaire, Bắt đầu nhìn thấy cái nhân bèo. qui est un peu hyper dense, le thalamus, on voit pas très bien par ici, le Nhân thalamus. bèo thì tăng tỷ trọng hơn, còn cái đồ thị thì nhìn cũng không rõ lắm trên lá cắt này. Cette calcification, c'est l'épiphyse, Đây là cái vôi hóa của cái tuyến tùng c'est normal. bình thường. Là, on a les carrefours ventriculaires avec les plexus choroïdes qui peuvent être calcifiés, c'est normal aussi. Cái vôi hóa của đám mạch mạc hai bên thì cũng là bình thường. Autrefois, quand il n'y avait pas le scanner, les vieux radiologues ils regardaient les radios simples, ils regardaient la position des calcifications pour voir s'il y avait un effet de masse, s'ils étaient déplacés, peut-être qu'il y avait une tumeur ou un hématome. Si on n'a pas de scanner, on fait le radio. Normalement, il faut faire un scanner, mais il y a 50 ans, il n'y avait pas le scanner, il y avait les radios simples, et pour voir s'il y avait des déplacements dans la tête, ils regardaient la position des calcifications. Ngày xưa khi mà chưa có CT thì người ta chụp X-quang thường, người ta xem những cái cấu trúc vôi hóa này mà bị di lệch vị trí thì có khả năng nghĩ đến một cái u nó đầy đầy. Là, on est monté un petit peu, on a encore la vallée sylvienne ici. Cắt phía trên nữa thì cũng vẫn nhìn thấy cái thung lũng Sirius, Sylvia. Là, on a le corps calleux. Thấy được cái thể trai, Donc en avant, c'est le genou du corps calleux. phía trước là gối thể trai, En arrière, c'est le splénium du corps calleux. phía sau là lồi thể trai. Là, il y a la faute du cerveau, en avant et en arrière. Điểm đại não ở phía trước và phía sau. Là, on a le sinus droit, Xoang thẳng, le sinus sagittal, xoang dọc trên, les cordes frontales et ventricules latéraux, sừng trán của não thất bên, le septum lucidum entre les ventricules latéraux, vách trong suốt, les thalamus, hai cái đồ thị, les noyaux lenticulaires, nhân bèo, les
noyaux codés. và đầu đuôi nôi. La capsule interne entre les noyaux gris. Bao trong nằm giữa hai cái nhân xám trung ương. Dans la capsule interne, il y a un bras antérieur, un genou, un bras postérieur. Bao trong thì chia làm 3 phần, là phần cánh tay trước, phần gối và phần cánh tay sau bao trong. Donc, dans la capsule interne, il y a le faisceau pyramidal, le faisceau du moteur qui passe. Cái phần bao trong này chính là các cái sợi cột báo tháp, sợi dẫn truyền thần kinh trong vận động. Donc, normalement, les choses qui sont au milieu sont bien au milieu, hein, elles ne doivent pas être déplacées à droite ou à gauche. Và những cái phần ở giữa này thì nằm ở phần chính trung tâm, không bị di lệch sang hai bên. Donc là, on monte un petit peu. Lên cao một chút nữa. On a les corps des ventricules, Là phần thân của não thất bên, le septum lucidum, cách trong suốt, ça c'est des plexus choroïdes, nằm dưới mạch mạc, le genou du corps calleux, gối của thể trai, le splenium du corps calleux, cũng là đồi thể trai, les artères cérébrales antérieures, on voit pas bien, động mạch. artères cérébrales antérieures. Là, on est au-dessus de la vallée sylvienne, donc ici c'est le lobe pariétal. Ngay phía trên của cái dãy sinh viên là thùy địch. En dessous c'était le lobe temporal, au-dessus c'est le lobe pariétal. Et là, on a le lobe frontal. Phía dưới của cái dãy sinh viên đấy là thùy thái dương và thùy trầm. Alors, où est la limite entre le lobe frontal et le lobe pariétal? Đâu là giới hạn giữa thùy trán và thùy địch? C'est la sillon centrale. Ouais, il est où? Il faut monter. Pour chercher le sillon de Rolando, il faut monter. On va monter. Donc là, on est tout en haut. Et là, on voit le sillon de Rolando par ici, je pense. Je pense que c'est ça. Sillon central, sillon précentral, qui reçoit le sillon frontal supérieur. Lên cao phần phía trên thì sẽ thấy được cái rãnh Rolando hay còn rãnh trung tâm. Phía trước là rãnh trước trung tâm, phía sau là rãnh sau trung tâm. Rãnh trước trung tâm thì ta thấy nhận cái rãnh trán trên đi về phía nó. Donc ça c'est le lobe frontal, ça c'est le lobe pariétal. Phía trước là thùy trán và phía sau là thùy đỉnh. Et après on descend, on regarde ici là, et on descend. Khi lên phía trên là thấy được cái rãnh trung tâm rồi thì ta bắt đầu đi xuống dần phía dưới. Donc là, le sillon central va jusque là, ça c'est le lobe frontal, ça c'est le lobe pariétal. Khi xuống cái phát phía dưới này thấy được cái rãnh trung tâm thì ta quyết định được đâu là thùy trán và đâu là thùy đỉnh. Ok. Donc là on a les noyaux codés. Ở lát này ta thấy được cái thùy nhân đuôi. Au-dessus des ventricules, cette région de substance blanche, c'est le centre semi-ovale. Ngay phía trên của não, thân của não thất bên là cái trung tâm tập bắn bầu dục. Corona radiata, c'est pareil.